Lâu không gặp, con đã lớn thế này rồi cơ à? Thế là Nhung Phấn tôi và bố mẹ rồi à? Chị ơi! Phá ơi! Chị Phá đi thơ về! Má mà làm cháu mà! Bà ơi! Bà nói cho con biết mình con xảy ra chuyện gì đi! Cháu bình tĩnh đi, bố mẹ cháu thật sự mất rồi. Lũ cuốn đi mất rồi. Cả làng đi tìm mà không thấy đâu cháu ạ. Tỉnh dậy đi cháu ơi, bà ơi đưa cháu nó về đi bà ơi. Vậy nên nhanh giải tôi cái chiếu với. Con về ở đây! Con cầm đi chợ đi. Cô ơi, cái cuốc này bao nhiêu hả cô? Cô đây 80.000. Cô bán 270 thì con lấy thì cô lấy 250. Em sinh năm bao nhiêu? Dạ em sinh 2002 ạ. 2002. Vâng. Đang làm công việc gì? Dạ em đang làm thư ký cho sếp em ạ. Ký sếp à? Vâng. 2002, trẻ thế mà giỏi nhiều. Do nhà khó khăn nên là em phải cố gắng thôi anh ạ. Bố mẹ ở nhà làm gì? Dạ bố mẹ em ở nhà làm nông ạ. Em lên thành phố được lâu chưa? Em lên thành phố được 5 năm rồi anh ạ. Có hay về nhà không? Dạ do công việc nhiều nên là em cũng ít về nhà. Ông bà ở nhà chắc khỏe cả chị mà. Trên em thì lại không có sóng nên là em cũng ít liên lạc được về với gia đình ạ. Trên thành phố thích thế mà về. Trên đấy thì vừa học vừa nhiều công việc nữa nên là cũng áp lực lắm anh ạ. Áp lực lắm á. Vâng. Nói gì nói ở quê vẫn thích nhất nhỉ? Vâng đúng rồi anh ạ. Về quê có gia đình, cuộc sống nó yên bình hơn. Cô cụ về nhà rồi. Vâng, cảm ơn anh ạ. Bao giờ đi đâu với anh nhá? Vâng, anh chào anh. Đứa nào đây? Dạ, ông không nhận ra tôi ạ. Con là con nhà chú Nga đây ạ. À thế à? Lâu không gặp, con đã lớn thế này rồi cơ à? Dạ vâng ạ, lâu con không về, ông có khỏe không ạ? Ông khỏe? Từ lâu lâu không thấy con về. Dạ, tại ở thành phố nhiều công việc quá nên là con không có thời gian về ạ. Vậy ông nghỉ ngơi nhá, con xin phép con về bên nhà đây ạ. Con về bên nhà. Vâng, con chào ông. Có phải con nhà chú Nga đấy không? Phải. Thế là Nhung Phấn tôi và bố mẹ rồi à?
Khổ thân con bé chả biết đó, nó có biết không? Dì ơi, Phá ơi, thấy nào đấy cô? Dì Phá ơi, dì Phá ơi, thấy nào đấy cô? Dì Phá ninh thấu rồi ghê. Dì Phá ơi, thấy nào đây cô? Phá ơi, dì ơi, dì Phá ninh thấu rồi ghê. Má mà làm cháu mà. Dì ơi, Phá ơi, dì Phá ơi, dì Phá đi thâu ghê. Dì Phá đi thâu má nó mà làm cháu hả? Dì Phá, dì Phá chú thâu đi. Dì Phá ơi, dì Phá chú thâu đi. Dì Phá đi thâu ghê. Dì Phá chú thâu đi. Dì Phá ơi, dì Phá đi thâu ghê. Dì thâu đây. Dì Phá ơi, dì Phá. Dì ơi, xảy ra đấy không? Dì Phá ơi. Má trời, dì Phá ơi, dì Phá ơi. Xảy ra đấy không? Dì Phá ơi. Má trời, xảy ra. Má trời, dì Phá ơi. Má trời, dì Phá. Xảy má tí. Dì Phá. Má trời, dì Phá ơi. Dì Phá đừng thấu ơi. Dì Phá ơi, dì Phá đừng thấu ơi. Bà ơi, bà nói cho con biết mẹ con xảy ra chuyện gì đi. Cháu bình tĩnh đi. Bố mẹ cháu thật sự mất rồi. Cháu không thể tin. Bố mẹ cháu có thể mất được. Cái vụ mưa lũ to quá, bố mẹ cháu đi làm đồng nó không kịp chạy về. Nên lũ cuốn đi mất rồi. Cả làng đi tìm mà không thấy đâu cháu ạ. Cháu cứ bình tĩnh đi. Ông ơi ông, cháu nó bị làm sao này? Chứ rồi hay nó cảm. Tỉnh lại đi. Hay nó cảm. Tỉnh dậy đi cháu ơi. Bà ơi đưa cháu nó về đi bà ơi. Bà đỡ hộ tôi. Vậy nên nhanh giải hộ tôi cái chiếu với. Bà đỡ hộ tôi về. Lấy tay nữa. Cho cháu uống nước này. Nước cho nó tỉnh. Đến đi cháu. Không may thiên tai như thế làm thế nào được. Đến đi, cháu không khóc nữa. Đây nghỉ ngơi nhá, để ông bà đi làm nhá. Bố mẹ ơi.
mẹ không thấy bố mẹ đâu Sao con bất hiếu không về với bố mẹ sớm hơn. Để bây giờ mẹ không thấy bố mẹ đâu nữa. Bố mẹ đi rồi. Con sẽ sống thế nào đây? Ba mẹ đi đâu cho mẹ bố mẹ lên ăn.
sống với bố mẹ. Bây giờ không được nhìn thấy bố mẹ nữa, bố mẹ sống với Thất Thiên. Con cố gắng sắm sửa tại ngôi nhà mà bố mẹ đã để lại cho con.
gió to nó sạt lở ở đây, nó lấp hết rãnh đường ấy. Ôi, nó chảy to như ông nhỏ. Nó mưa, cái mùa mưa này, nước nó chảy khắp đường mà. Thế bà bị sao bà ốm mẹ ông? Bà đi làm nương nắng quá, nó là cảm, ông phải đi lấy cây thuốc cho bà. Bây giờ trời nắng mưa thất thường nên là thời tiết nó cũng vất vả lắm không ạ? Bà đỡ nhiều rồi. Bà cũng đỡ rồi ạ? Bà đỡ nhiều. Đấy, lâu không về, con không về mà đường xá mình đi lại khó khăn nhỉ ông nhỏ? Đấy tí là ông lại phải rẽ xuống cái đường kia. Thì tí cháu cứ thẳng cái đường đi mà đi xuống chợ, ông chả đưa cắt xuống nơi đâu nhá. Đến đây cháu đi xuống chợ nhá. Ông đi vòng lấy thuốc cho bà. Này có đi bộ nhá. Con cảm ơn ông. Ông hay con gửi cho ông một cái lấy hai ông bà. Con cầm đi chợ đi. Thôi đây con gửi cho ông quân đi cho bà. Đây ông xin cảm ơn nhá. Cảm ơn ông ạ. Chào ông. Hay nước còn biết. Nó bảo thơm lắm. Nhưng mà không chẳng có cái mùi gì, nó loãng cái này người ta được. Cái gì đấy cháu ơi? Con chào cô. Cô ơi, cô có thuốc không ạ? Có. Mua con chưa cán này là có cán rồi. Dạ, cô cho một sắc hai đi ạ. Đấy, có cả thuốc chim này. Cô ơi, cái cuốc này bao nhiêu hả cô? Thuốc đấy 80.000. Dạ vâng. Cái thuốc chim. Còn cái này giá bao nhiêu hả cô? Cái đấy á, 90.000 con ạ. Dạ vâng. Cô ơi, cô có bê cưa không ạ? Cho Có, con xin rất nhiều loại cưa. Đấy, con xem mua loại nào mua nào. Mẫu cưa này giá bao nhiêu hả cô? Cưa đấy á, cưa đấy 150. Cái đấy cô lấy 170. Cái này sắc hơn nhiều cô nhỉ? Nó sắc mà nó có vỏ ấy. Cô cho con lấy cái này đi ạ. Cô có mẫu dao phát không ạ? Cho con lấy xem. Một loại chui gỗ này, một loại chui sắt này. Cho con xem mấy loại nào. Mẫu này là bao nhiêu hả cô? Đấy là 100, mẫu kia 70.000. Cô cho con lấy loại này ạ. Cô ơi, cô có thuốc mét không ạ? Có. Đây, 5m, 3m này, lấy loại nào? Lấy loại 5 mét ạ. Cô có kiềng không ạ? Đây kiềng đây, con này. Cô có đinh không ạ? Có. Cô cho con một cân đinh 5, một cân đinh 7 ạ. Hai quầy không về đây đinh 5 con này, đây đinh 5 nhá. Một cân này. Đây còn bao nhiêu lấy lốt nhá. Rồi.
1,5 cân, em đổ đây vào lấy 0,7. Dạ vâng ạ. Cho con 1 tí 1 cân ạ. Được chưa? Sắp được rồi ạ. Được Dạ, chưa? vâng, con lấy bằng này cũng được. Rồi, đây đổ đây. Có thêm được không? Có tính tiền đâu con đấy À hả? đây nha, cái này 60.000 này. Cái này 70.000 này. Cái này 50.000 này. Cái này 170 này. Cái này 90.000 này. Cái này 70.000 này. Đấy, tổng cộng là cả đinh nữa này. Đinh với kia nữa ạ. Đây 600. Vâng. Dạ con gửi cô ạ. Cô xin nhá. À, cô có biết chỗ nào bán nồi không hả cô? Kia, con lên dãy trên cùng kìa. Đấy, cổng gần cái cổng ấy. Đã có vâng. các loại nồi bên đấy. Vâng, con cảm ơn cô ạ. Cứ đủ màn thành công, cứ đủ máy chủ thành công. Đầu tiên là hỏi mình đấy, nhưng mà thua đánh nó phải thăm trước lại. Mua gì đây cháu ơi? Bắt đầu cô có nồi với chảo không ạ? Có, đây con để ở đây, con lấy. Vâng, cô lấy cho con xem đấy ạ. Con lấy chảo với nồi gì? Vâng. Chảo nó để con. Mua gì bác? Cô cho con xem 2 loại chảo nhá. Đây, con lấy chảo đấy là chảo bằng. Đây, chảo sâu với chảo bằng. Loại này bao nhiêu hả cô? Loại đấy thì con lấy thì cô lấy con 140. Cái này rẻ hơn con ạ. Cái này thì cô lấy con 90.000. Thế con cho con xem lại cái chảo này. Cái này là 90.000. Cái này là bao nhiêu? Cô lấy 100. Vâng, thế cô cho con lấy cái này ạ. Thế cô cho con... Cô có nồi không ạ? Cô có đây. Con lấy nồi gang nhá. Vâng. Cho con cái loại này. Đấy, cô cho cái con này vừa vừa Đây này. con này. Cái này nhá. Cái này giá bao nhiêu hả cô? Cô bán 270 nhưng con lấy thì cô lấy 250. Dạ vâng, được ạ. Thế con có lấy thêm gì nữa không? Dạ không ạ. Thế đây, cô cháu mình ra tính tiền. Dạ vâng ạ. Đây, cô tính tiền là con bé. Đấy con để đây để cô tính tiền. Đấy con. Rồi lấy là con lấy 250 này. 250.000 này, lấy chảo là 100 này. Còn của con là hết 350.000. Đây để cô cho vào túi. Có đâu. Cái lông lông gì? Không, cái này nó là nhung ấy. Nhưng mà cái mẹ rồi. 2 mét thì chỉ 2 mét một. Không. Nhà đấy cắt được cây mà. Cây mà. Một cái 2 mét thế. Không. Chỉ có màu đỏ, màu xanh là bị ế. Mẹ cắt ra đấy rồi, chứ còn màu trắng cắt được cây mà. Cảm ơn cô ạ. Tôi cho nó phải cái Đinh đổi được. Về nhá, mua về lại ra mua cho thầy nhá. Chỉ có vải đỏ, vải xanh. con cũng thể lại sợ cho người ăn miến rong. Miến rong. Mua gì con? Đã cho con mua gạo ạ? Thế con lấy lại nào? Con quay. Đã chờ để con xem. Bây giờ con lấy có rất nhiều loại gạo. Gạo tám, gạo nhật, gạo dư. Đấy. Con loại này đi, con thấy loại này thơm. Gạo này Đã là cho con loại này 3 cân đi ạ. 3 cân. Nào, con cho con 3 cân. Gạo nhật nhá. Vâng. Gạo này gạo nếp được mà. Rồi. 60.000 con. 60.000. Ok.
Bây giờ lại có 10.000 nha. Gạo này ngon lắm, về còn nấu cho vừa nước nha, không nó không ăn nước mấy đâu. Dạ vâng ạ. Thơm, dẻo. Ok. Dạ vâng, con xin con cảm ơn bà. Con chào bà con đi ạ. Lần sau mua gì quay lại đây mua cho bà nhá. Dạ vâng.